Xin chào, giờ chúng tôi đang ở khu vực thuế của các thiết lập cho cửa hàng của anh để có tất cả những gì anh có. Để làm là đến bảng cài đặt ở dưới bảng và bấm vào thuế và khi anh ở đây. Điều đầu tiên anh sẽ thấy là khu vực đặt thuế. Vậy là anh có thể thay đổi cách mà nhà kho tính toán thuế trên cửa hàng của anh ở đây. Ngay bây giờ tất cả thuế không được bao gồm trong giá của anh bởi vì chuyện này đã được sắp xếp cho đơn vị. Các bang vì nó bao gồm địa chỉ đơn vị cho việc kinh doanh. Khi tôi sắp đặt mọi thứ trước đây ở các bang thống nhất thường không được đóng thuế vào. Giá của một vật phẩm mà họ được thêm vào trong lúc thanh toán. Nếu cô đang ở châu Âu hay ở một đất nước khác đôi khi cô sẽ thấy rằng thuế được bao gồm. Giá mà. Và nếu cô muốn làm điều tương tự cô có thể kiểm tra cái hộp này ở đây và chắc chắn rằng cô bấm nút để cứu để thay đổi là vĩnh viễn. Khu kế tiếp là nơi anh thấy thuế. Và anh sẽ để ý rằng điểm đến duy nhất ở đây là các bang hợp nhất bởi vì đó là nơi duy nhất. Nơi mà tôi cho phép vận chuyển đến nơi và nếu tôi muốn thêm một đất nước vào danh sách, tôi phải đi đến các thiết bị vận chuyển bằng cách nhấp vào vận chuyển ở đây và rồi thêm khác. Những nơi để gửi sản phẩm của tôi đến với vận chuyển. Một khi tôi có những nơi đó nếu tôi thêm vào nói Canada và Mexico hơn Canada và Mexico cũng sẽ như thế. Bên dưới các lựa chọn đích. Nên tất cả những gì tôi phải làm để vào đây và tìm thêm thông tin chỉ đơn giản là bấm vào đến. Và rồi một khi tôi làm điều đó tôi có thể vào và tôi có thể thay đổi thêm về thuế. Lựa chọn đầu tiên ở đây phải làm với việc tính toán thuế. Và nếu tôi muốn tự động làm họ, hoặc nếu tôi không muốn xác định các khoản thuế đó tự động tôi sẽ làm. Để cái set này được đánh dấu bởi vì tôi muốn họ được đóng thuế. Không có lý do nào có ích cho chúng ta với việc bán áo thun để không có được chúng tự động đóng thuế. Thứ hai, nếu chúng ta xuống đây, chúng ta sẽ thấy thuế và thuế của thành phố và quốc gia và thuế. Đang trong đơn vị bắt buộc. Vậy anh có thể tự động thêm vào đây. Và nếu anh có sự hiện diện vật lý để thêm vào như một nhà kho hay một văn phòng thứ hai anh có thể thêm thông tin đó. Ngay đây cùng với cái dịp và nó sẽ được tự động thêm vào. Và tìm ra thành phố và thuế khác cần được thêm vào. Và lựa chọn cuối cùng mà anh phải kết thúc nó là những kẻ vượt qua thuế. Vậy nếu anh có một sự đột phá thuế cụ thể từ luật pháp thì anh có thể đến ở đây và anh có thể bấm vào nơi mà nó nói thêm về việc đóng thuế. Anh sẽ chọn bộ sưu tập mà anh đang ở. Và rồi anh sẽ chọn vị trí và sau đó anh sẽ điều chỉnh. Đưa ổ giá thuế. Tôi sẽ đề nghị rằng trước khi làm bất cứ loại thuế nào thay đổi trên bản thân anh tìm một chuyên gia chuyên nghiệp. Một người chuyên nghiệp thuế hay người khác bởi vì không có thông tin này chính xác có thể là một rắc rối lớn và một vấn đề lớn cho anh và công việc của anh và nó có thể khiến anh gặp rắc rối hợp pháp. Rõ ràng là có ai muốn tránh. Vậy là không có chuyện gì khác bao gồm cả việc đóng thuế của cửa hàng.